Trời, Ngô Thanh Vân, phải tự tin lên. Nói gì đi chứ. Đôi khi ta muốn nói ra lòng cứ bồi hồi. Tự tin lên nhé, ta sẽ có phút giây đẹp tươi tuyệt vời. Na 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 na. Đi những không gian chia cách mọi người. Dopamine, tự tin hơn, gần nhau hơn.